Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Chị gái chốt rồi, thi thể của chị ấy đã sớm được chôn cất. Nhưng hôm nay tôi lại nhận được tin nhắn của chị ấy. Trên tin nhắn chỉ có 3 câu. Cẩn thận người mặc đồ đỏ. Bữa ăn mẹ chuẩn bị có thể ăn, nhưng nếu ăn trúng răng người, móng tay, tóc, xin đừng nói với mẹ. Phải về nhà trước 10 giờ. Sau khi về nhà phải đi ngủ. Tôi cảm thấy rất lạ. Nội dung tin nhắn vô lý lại đầy lời cảnh báo. Kể từ khi chị gái chết, điện thoại của cô ấy luôn được coi là di vật cất ở trong hộp đặt dưới gầm giường. Nhưng bây giờ tại sao điện thoại lại gửi tin nhắn cho tôi? Lẽ nào đây là tin nhắn hẹn giờ do chị gái đặt trước khi mất tích? Quỳnh Quỳnh, mau đến ăn cơm này. Giọng nói của bố tôi bỗng nhiên vang lên. Ông ấy ngồi trên ghế sofa trong phòng khách và vẫy tay gọi tôi. Bố đến, tôi do dự một lát. Sau khi chị gái mất, điện thoại của chị ấy mọi người có đụng vào không? Chữ chị làm cho bố tôi đột nhiên nhăn mày. Con nói cái gì? Chị đã gửi tin nhắn cho con. Gửi tin nhắn gì? Đưa bố xem. Không đợi tôi phản ứng, bố tôi đứng dậy và lấy điện thoại của tôi. Vài giây sau, trên mặt ông ấy hiện lên nụ cười nhạt nhẽo. Có thể là số điện thoại di động của chị con bị người khác dùng rồi. Con không cần lo lắng. Thật sự không cần lo lắng sao? Bố tôi đọc lại như một cái máy đọc. Rồi ông ta mỉm cười và cầm cái nĩa lên bàn. Cắm vào chính mình. Tôi chạy lại ông ấy, hét lớn. Chất lỏng màu đỏ tươi chảy ra từ cơ thể của bố tôi. Ông ấy ngã xuống ghế sofa, trên mặt còn hiện lên nụ cười nhạt. Có chuyện gì vậy? Đến mẹ tôi nghe tiếng hét từ nhà bếp đi vào. Khoảnh khắc nhìn thấy bà ấy, đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Mẹ tôi mặc một bộ đồ màu đỏ, nhưng bình thường bà ấy tỏ ra rất ghét màu đỏ. Ngay cả đồ đạc trong nhà cũng không thể là màu đỏ. Cẩn thận người mặc đồ đỏ. Tin nhắn đó lại hiện lên trong đầu tôi. Tôi đổ mồ hôi lạnh, vô thức cảnh giác vào phòng bị đối với mẹ tôi. Bố con sao lại chốt rồi? Trên mặt mẹ tôi không có chút đau buồn nào. Tiếng của mẹ cũng không có chút buồn nào. Như thể người chết không phải là chồng bà ấy, mà là mèo hoang hay chó hoang bên đường. Con không biết. Bố gọi con vào ăn cơm. Khi con ra, ông ấy đã tự tử rồi. Nhân viên điều tra rất nhanh đã đến. Họ ăn mặc kỳ lạ. Rõ ràng là đàn ông nhưng lại mặc một chiếc váy dài màu đỏ. Mẹ tôi nói bố tôi bị trầm cảm vì áp lực lớn, nên đã tự tử đến không phải đâu. Bố tôi, ông ấy đến ông ấy làm sao? Điều tra viên dừng bút lại, quay đầu lại nhìn tôi. Tôi không nói nên lời, trái tim nhảy dữ dội đến mức gần như nhảy ra khỏi khoang ngực. Điều tra viên thay đổi diện mạo, khuôn mặt anh ta bị kéo dài, quái dị giống như cái lưỡi. Tại sao cô không nói nữa? Đầu của anh ta không cử động, nhìn chằm chằm vào tôi, xin vui lòng tiếp tục bổ sung. Bố tôi, ông ấy thực sự rất chán nản. Ông ấy thường hay muốn tự tử. Tôi nổi da gà khi nói câu này. Nhân viên điều tra gật đầu không biểu cảm, đặt thi thể của bố tôi vào túi đựng thi thể và mang xuống lầu. Khi đến gần cửa, tôi thấy trong váy đỏ lộ ra một cái đuôi cào bóng loáng. Tôi mở to mắt, hơi thở dồn dập, tay chân cũng không nghe lời bắt đầu run rẩy. Thế giới này bắt đầu thay đổi. Từ khi tôi nhận được đoạn tin nhắn của chị tôi, thế giới lập tức trở nên kỳ lạ. Gần đến giờ ăn tối rồi, mẹ chuẩn bị cơm tối cho em con. Nói xong mẹ tôi quay người đi vào bếp. Qua khe cửa, tôi thấy ba ta đang nhìn xuống miếng thịt trên thớt. Thịt này không giống thịt lợn, không có mỡ, màu thịt xám trắng, giống như nó đã được đông lạnh trong tủ lạnh trong một thời gian dài. Tiếng cắt thịt vô cùng chói tai, tôi bịt tai và chạy ra khỏi nhà. Hình như trời mưa rồi, một mảnh xám xịt bên ngoài. Trong khu phố có rất nhiều người, một số đang dắt chó đi dạo, một số đang tưới hoa, nhưng tất cả đều mặc đồ đỏ. Khi tôi đi ngang qua họ, có một cảm giác rùng rợn. Những người này dường như đều đang làm việc của mình, nhưng mắt họ cứ nhìn theo tôi. Tôi di chuyển như thế nào, mắt họ di chuyển theo đấy. Cô gái nhỏ còn dữ dội hơn nữa. Cô bé nghiêng người về phía trước, nhưng mặt lại gần như chuyển 18 số không nhìn chằm chằm vào tôi. Lưng tôi đổ mồ hôi lạnh, cả người run rẩy. Chị ơi, chị đang làm gì vậy? Đột nhiên một tiếng chói tai truyền đến. Em gái bế một con búp bê đi về phía tôi. Trời tối rồi, sao chị còn không về nhà? Tôi vội vàng nhìn về phía em gái. Bố chót rồi. Mẹ cũng trở nên bất thường. Lập tức khuôn mặt em gái tôi trắng bệch như tờ giấy. Có phải là bố đã nhìn thấy đoạn tin nhắn đó rồi không? Sao em biết? Chị cả cũng đã nhắn tin cho em. Em gái giơ tay lên. Trên màn hình nhỏ của đồng hồ hiện ra một dòng chữ. Khi bố nhìn thấy tin nhắn chị gửi cho các em, ông ấy nhất định sẽ tự tử. Chốt bởi vì không tuân theo quy tắc,
Nếu các em không tuân theo các quy tắc, cũng nhất định sẽ chớt đến quy tắc. Chẳng lẽ 3 câu tin nhắn mà chị cả gửi, đó là quy tắc sống? Tim tôi đập thình thịch, gấp gáp hỏi đến bây giờ là mấy giờ rồi? Bây giờ là 9 giờ 59 phút, mau chạy đến, tôi hét lớn. Kéo em gái chạy về nhà. Những lời cuối cùng của chị cả trong tin nhắn nhấn mạnh, phải về nhà ngủ trước 10 giờ. Nhà chúng ta ở tầng 3, miễn là chúng ta chạy đủ nhanh, nhất định có thể giữ nguyên tắc đúng giờ. Nhưng tôi chỉ chạy được 2 bậc cầu thang, tôi cảm thấy bàn chân của mình nặng đến nâng một bước đều phải dùng rất nhiều lực. Em à, sao em lại trở nên nặng như vậy? Tôi quay đầu lại. Búp bê phía sau em gái biến thành một khuôn mặt trẻ sơ sinh đẫm máu. Có chuyện gì vậy chị? Không có gì, chúng ta mau chạy đi. Tôi quay đầu lại, không còn để ý đến mặt trẻ sơ sinh nữa. Ánh mắt tôi nhìn thấy đứa bé nằm trên người em ấy, đang gặm vai em gái. Máu rơi tí tách trên sàn. Chị ơi, em đau quá. Chị hiểu rồi, trẻ sơ sinh đáng sợ này nhất định đang cản trở mình và em gái về nhà. Em gái ngồi gục xuống, vẻ mặt đau đớn nắm lấy vai mình. Em không chạy nữa. Không được, nếu không chạy nữa chúng ta sẽ chết. Em thực sự rất đau, đau đến không động đậy được, cũng sẽ chết. Thần kinh em gái bắt đầu căng thẳng, không ngừng thở gấp. Chị ơi, chị đi trước đi. Em gái khóc liên tục lắc vai, cố gắng lay thứ trên người xuống. Đừng ở đây kéo dài thời gian. Tôi giơ tay lần đầu tát vào mặt em gái. Môi em giá bị tôi đánh ra máu. Bố chót rồi, mẹ đã thay đổi. Chị không muốn đứa em gái duy nhất của mình cũng chót. Tôi không nói nhảm với em gái nữa, kéo em ấy chạy nhanh. Vừa vào nhà, đã thấy mẹ mặc váy đỏ, mặt không biểu cảm bưng đĩa. Ăn cơm thôi, đến đồ ăn trên đĩa là thịt, bị cắt thành từng miếng mỏng, xếp chồng lên nhau trên đĩa. Đến mẹ, chúng con đi ngủ đây. Tôi đưa em gái tôi về phòng ngủ, nằm trên giường mềm mại, thở phào nhẹ nhõm. Chị đến, tôi nhanh chóng che lấy miệng của em ấy, nhẹ nhàng nói với em ấy đến nhớ tin nhắn của chị cả. Phải về nhà trước 10 giờ. Sau khi về nhà phải đi ngủ, làm theo hướng dẫn của chị gái, miễn là chúng ta ngủ, đêm nay sẽ không có nguy hiểm. Lúc này một âm thanh vỡ vụn vặn vẹo vang lên. Nó giống như tiếng làm gãy xương, âm thanh của xương và da rất khắc nghiệt, giống như xương người tách ra. Mồ hôi lạnh bắt đầu chảy đầy trên trán tôi. Tôi nắm chặt tay em gái, không dám có chút nào thả lỏng. Chị ơi, đồng hồ của em đi chậm hơn đồng hồ bình thường 1 phút. Nghĩa là chúng ta không về nhà trước 10 giờ. Vì vậy, bây giờ những âm thanh kỳ lạ bên tai chị có phải là hình phạt vì không tuân thủ các quy tắc? Tôi nắm tay em gái mình, nhưng xương trong lòng bàn tay em ấy đột nhiên biến mất. Mềm mềm, giống như một chiếc găng tay nhựa với nước ấm. Tôi vô cùng sợ hãi, nhanh chóng sờ vào em gái, cánh tay. Không có ngoại lệ, không có dấu vết của xương. Tôi hoảng sợ mở mắt. Đây là chiếc bao da hình người được bọc trong nước. Chị... Không được tin. Đèn trên trần nhà rơi xuống ngay lên đầu em gái tôi, không lệch tí nào. Tôi la lên một tiếng, rồi ngất đi. Khi tôi thức dậy lần nữa, không thấy em gái đâu nữa. Em gái và mình đều về nhà lúc 10 giờ 1 phút. Nhưng tại sao em gái lại chết? Mình vẫn còn sống. Sau một hồi suy nghĩ, tôi nhận ra thời gian quy định trong quy tắc không phải là thời gian khách quan, mà là tiềm thức của chính mình theo đồng hồ. Thời gian xác định. Tôi luôn nghĩ mình về nhà lúc 10 giờ, cho nên tôi không sao. Nhưng em gái, em ấy là người trong cuộc. Em ấy chột dạ, cho nên bị một đôi tay vô hình của quy tắc lấy xương rồi. Lúc này, một mùi thịt nướng nồng nặc bốc ra từ nhà bếp. Tôi vào bếp, nhìn thấy mẹ tôi tóc đen. Em gái con chớt rồi. Mẹ tôi đột nhiên nói một câu. Tôi không dám đến quá gần bà ấy. Tại sao lại chớt? Con nên biết rất rõ. Mẹ tôi quay đầu lại, nhìn thẳng vào tôi, mắt vừa sưng vừa đỏ. Có vẻ như là do em gái tôi chớt. Mẹ tôi đã rất đau khổ, nhưng tình cờ môi bà ấy lại tô son đỏ. Con không rõ. Con ngủ rồi, không biết em gái chớt như thế nào. Khi đèn rơi xuống và đập vỡ đầu em ấy, tôi hơi run không kiểm soát được. Em gái chớt rồi, nhưng sao trên giường không có máu? Tại sao trong nhà không có dấu vết của người chớt? Con đã hôn mê 2 ngày, mẹ sợ con tỉnh dậy sẽ đau buồn. Vì vậy, mẹ đã dọn dẹp mọi thứ trong nhà. Mẹ tôi dừng lại một chút. Bà ấy đột nhiên dừng lại xoa đầu của tôi. Đến con ngủ 2 ngày. Chắc đói rồi đúng không? Vào phòng khách ngồi đi. Lát nữa mẹ sẽ mang cơm cho con ăn. Lòng bàn tay bà ấy không lạnh, rất ấm áp, chạm vào đầu tôi làm cho mũi tôi cay xé. Tôi muốn khóc. 1 ngày qua, tôi mất bố và cả em gái.
Tôi nhìn mẹ. Bà ấy sờ đầu nhìn rất giống với hành động của người bình thường, làm tôi cảm thấy mẹ tôi yêu tôi. Người mẹ quen thuộc đã trở lại. Đứa trẻ ngốc, mau đi rửa tay còn ăn cơm. Tôi vào nhà vệ sinh, mở vòi nước. Khi nước chảy trên tay tôi, mắt tôi co lại. Mẹ tôi đã lừa tôi hoàn toàn không có ngủ 2 ngày. Thậm chí tôi có thể chỉ ngủ được vài phút. Bởi vì khi đập vào em gái trên tay tôi có vết máu. Nhưng em gái tôi chốt rồi. Mẹ tôi làm sao có thể chỉ vài phút ngắn ngủi đã dọn dẹp phòng sạch sẽ như vậy. Tôi nghĩ đến một chuyện kinh khủng hơn. Nếu tôi chỉ mới ngủ được vài phút, điều đó có nghĩa là tôi không tuân theo quy tắc nhắn tin của chị gái. Tôi đã không đi ngủ sau 10 giờ. Da đầu tôi tê ngay lập tức. Bố và em gái chớt trước mắt tôi đã tác động mạnh mẽ, không ngừng hiện lên trong đầu tôi. Tôi quay đầu trở lại giường ngủ, nhắm mắt ngủ. Theo lỗ hổng trong quy tắc, miễn là tiềm thức của mình là mình đã đi ngủ trước 10 giờ. Vậy thì mình sẽ ổn thôi. Tôi nhắm mắt lại, liên tục nhắc nhở bản thân. Bây giờ là 9 giờ, tôi muốn ngủ. Tôi cứ lặp đi lặp lại những lời này trong lòng. Khi tôi mở mắt lần nữa, tóc của mẹ tôi đã trở lại như trước. Mắt mở to, môi đỏ hơi mở, nhìn tôi với nụ cười. Con tỉnh rồi. Tôi không trả lời, cứ nhìn chằm chằm vào mẹ tôi, sợ bà ấy sẽ rút ra một con dao, sẽ đâm tôi một cái thật mạnh. Hạ Hy, con đói rồi. Bà ấy nhìn chằm chằm vào bụng tôi, con nên ăn cơm rồi. Bà ấy dùng giọng điệu tuyên bố, chuyện rõ ràng còn chưa xảy ra, bà ấy lại có dáng vẻ rất chắc chắn. Con đói rồi, nên ăn cơm rồi. Tôi nhanh chóng chặn miệng lại, rõ ràng điều tôi muốn nói là mẹ mau đi đi. Con muốn đi ngủ. Đi thôi, chúng ta mau đi ăn cơm. Mẹ tôi mỉm cười với tôi, đưa tay về phía tôi rất muốn từ chối bà ấy. Nhưng cơ thể không còn nằm dưới sự kiểm soát của bộ não tôi rơi nước mắt. Đi thôi, đến tay chân tôi đi theo bà ta về phía phòng khách. Nhưng mỗi bước, tôi cảm thấy như mình đang đi trên đầu dao. Nhưng tôi thực sự không thể kiềm chế được bản thân. Lúc này tôi nhớ lại khoảnh khắc bố tôi cầm dao, tuyệt vọng đâm vào cổ mình. Tôi tin rằng lúc đó ông ấy đã bị thao túng bởi một thế lực không thể giải thích được. Bất đắc dĩ phải tự tử. Còn em gái thì sao? Em ấy chắc chắn cũng rất đau khổ. Xương đang gắn liền với da thịt lại bị lấy ra khỏi da. Vậy thì đau đến mức nào? Nước mắt tôi chảy ra như vỡ đê đến bố. Em à, con nghĩ con sẽ sớm đến với mọi người thôi. Trên bàn ăn bày đầy đủ các món rau. Người đi đến cơ thể của tôi rất ngoan ngoãn, đã làm theo, nhưng trên mặt lại tràn đầy sợ hãi và không cam lòng. Đến giờ ăn rồi. Mẹ tôi lấy đũa, thêm cho tôi một bát đầy tàu bẻ. Tôi cứng ngắc cầm lấy đũa, gấp một sợi nhỏ nhét vào miệng. Sau đó, khoảnh khắc tàu bẹ mềm vào miệng lại biến thành một sợi tóc. Điều này nằm trong dự đoán của tôi. Câu thứ 2 trong quy tắc đã nói rất rõ ràng. Bữa ăn mẹ chuẩn bị có thể ăn được, nhưng nếu ăn được răng người, móng tay, tóc năm, xin đừng nói với mẹ. Trong lòng tôi không còn kịp đau xót cho em gái nữa. Tôi chỉ cố gắng nhớ lại quy tắc. Quy tắc này có vẻ nguy hiểm, nhưng nó có sơ hở. Các quy tắc nói rằng tôi đã ăn trúng thứ mà tôi không nên ăn. Đừng nói với mẹ. Nhưng không có quy định tôi có ăn tiếp hay không. Nghĩa là tôi có thể nôn ra. Sao còn không nuốt nữa? Mẹ tôi dường như nhìn thấu mọi suy nghĩ của tôi. Mắt vẫn không nhúc nhích, cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Nhưng tôi không thể nuốt nổi. Do mẹ nấu không ngon sao? Nếu không tại sao con không nuốt nổi? Giọng của bà ấy rất bình tĩnh, nhưng như một sự thúc giục, làm tôi lo lắng. Mau nuốt xuống đi. Lời nói lại bắt đầu có tính mê hoặc. Tôi căn bản không biết phải làm sao. Thật sự rất ngon. Mau nuốt xuống đi. Khi bà ấy nói câu này, đôi mắt vâng lời và giọng nói cầu xin. Mẹ đã vất vả nấu ăn lâu như vậy, con không ăn xứng với mẹ sao? Não tôi lóe lên một ý, đột nhiên nhận ra cái gì đó. Con nhất định phải ăn tiếp. Mẹ tôi lại đổi giọng. Trong mắt bà ấy có sự phẫn nộ, giọng nói đầy đe dọa. Bà ấy luôn dùng ngôn ngữ khống chế tôi, nhưng thực ra bà ấy không thể ép tôi ăn được. Con ăn tảo biển. Tôi nhìn chằm chằm vào bà ấy, ngập ngừng nói. Mẹ tôi cho thêm tảo biển vào miệng. Bà ấy cố tình mở to miệng để nhai. Nhìn mặt của bà ấy, như thể thứ bà ấy ăn không phải là tóc, mà là tảo bẹ thật. Mùi vị rất ngon phải không? Quy tắc có nói ăn trúng răng người, móng tay, tóc đừng nói với mẹ. Vậy nếu tôi nói với mẹ tôi đang ăn tảo bẹ thì sao? Nếu tôi ăn tảo bẹ, vậy thì tôi có thể ở dưới cái nhìn của mẹ tôi, nhổ ra một cách công khai. Tôi nhìn mẹ tôi với vẻ ghê tởm. Tảo bẹ không ngon. Nó cứng quá, con không ăn được. Nói xong câu này, tôi như tù nhân trước lễ rửa tội. Lòng tôi đầy lo lắng về cái chết không rõ nguyên nhân.
con nhất định phải ăn nó. Nhưng tôi không đồng ý, bảo tôi ăn tóc của em gái tôi. Tôi không làm được. Mẹ tôi trông như một con thú, dường như lúc nào cũng có thể xông lên cắn nát cổ tôi. Tôi cảm thấy sợ hãi, trái tim đập thình thịch. Tôi chỉ muốn sống, chỉ muốn ở trong cái thế giới quái dị này, tiếp tục sống sót. Tôi đã nhìn mẹ tôi rất lâu, đột nhiên bà ấy thu lại vẻ mặt đáng sợ lúc nãy, lại trở nên vô cảm. Nếu thực sự không ngon, vậy thì đừng ăn nữa. Bà ấy nói xong liền đứng dậy đi về phía nhà bếp. Tôi nhanh chóng nôn sợi tóc. Khi tôi nôn nó ra, rơi vào tay tôi lại biến thành tảo bẹ màu xanh lá cây. Tôi giấu nó vào trong túi, quay người lại nhìn vào trong bếp. Mẹ tôi đang cầm đũa để thêm thịt vào trong chảo. Bà ấy muốn đem thịt ra cho tôi ăn. Tất cả những gì tôi nghĩ là tôi không tuân theo quy tắc đi ngủ trước 10 giờ. Tại sao tôi vẫn còn sống? Ban đầu, tôi tưởng mẹ tôi xuất hiện sẽ bắt tôi ăn hết tóc. Tôi sẽ chết bởi vì phải liên tục nuốt tóc. Nhưng vì tôi đã từ chối mẹ tôi, cho nên tôi mới có thể sống sót sao? Khoai tứ chắc chắn con sẽ thích ăn. Khi tôi suy nghĩ cẩn thận, mẹ tôi lặng lẽ xuất hiện trước mặt tôi. Trong tay bà ấy cầm một cái dĩa, trên đĩa có những miếng khoai tứ trong suốt. Đồng tử tôi co lại. Vừa rồi rõ ràng tôi thấy những gì bà ấy cho vào chảo là thịt, bây giờ sao lại thành khoai tứ? Không đợi tôi kịp phản ứng, mẹ tôi cầm đũa gắp khoai tứ, nhét nó vào miệng tôi. Ăn đi, mau ăn đi. Đi ra, tôi không muốn ăn. Thức ăn và đũa rơi xuống đất. Khi khoai tứ chạm xuống sàn nhà, khoai tứ một lần nữa trở thành thịt. Sao con có thể quăng thịt lung tung vậy chứ? Cút đi, đến tôi không thể kiểm soát nỗi sợ hãi và tức giận nữa. Nhịn không được hét vào mặt bà ta, rồi mẹ tôi mỉm cười, cầm cái nĩa lên đến Hạ Hy. Con không muốn ăn vậy thì không ăn nữa. Mẹ tôi giơ cái nĩa lên cao, bà ấy vẫn mỉm cười, trông đặc biệt phát ban. Đừng lại đây. Tôi cầm dao chỉ thẳng vào bà ấy. Bà tiến thêm một bước, tôi sẽ đâm bà đến con không ăn thì đừng ăn. Mẹ tôi lại lặp lại câu đó. Sau đó cái nĩa của bà ấy đâm mạnh vào cổ họng của bà ấy. Giống như bố, bà ấy tự tử, quyết đoán và không hề lưu luyến. Tôi nhìn xung quanh. Vốn dĩ là một nhà 4 người ấm áp, bây giờ chỉ còn lại một mình tôi, nhưng tôi không còn sợ hãi nữa. Tôi đã nhận ra, cái chết của mẹ tôi bắt buộc. Sống trong thế giới quy tắc sống của tôi là cẩn thận với màu đỏ. Không nói với mẹ tôi là đã ăn thịt người và đi ngủ trước 10 giờ. Quy tắc sống của bố tôi là tuyệt đối không được cho tôi thấy tin nhắn, bởi vì tôi thấy tin nhắn. Vì vậy, người đã đưa ra các quy tắc cho bố tôi. Một con quỷ vô hình buộc bố tôi phải tự tử. Quy tắc sống của em gái tôi có thể là tuyệt đối không được cho tôi về nhà anh George trước 10 giờ. Vì vậy, em ấy cố ý chỉnh đồng hồ đi trễ 1 phút. Đồng thời không muốn lên lầu, nhưng tôi đã kéo em ấy, buộc em ấy lên lầu. Em ấy không hoàn thành nhiệm vụ, cho nên hình phạt của em ấy là phải chết đi. Quy tắc sống của mẹ tôi càng đơn giản hơn. Bất luận như thế nào, phải để tôi ăn thức ăn bà ấy nấu. Nhưng tôi không ăn, cho nên bà ấy cũng tự tử. Sau khi phân tích bình tĩnh, tôi ra ban công. Bên ngoài trời vẫn mưa, một mảnh màu xám xịt. Lúc này cửa phòng vang lên. Đây là tiếng gõ cửa rất quen thuộc. Tôi không mở cửa. Lúc bố tôi chết cũng có người đến gõ cửa. Người đến là điều tra viên. Chương trình cố định trong đầu của nhóm điều tra viên này. Tôi muốn xem họ sẽ tiếp tục gõ, hay là gõ vài tiếng rồi rời đi. Vài phút sau, cửa tự động mở. 2 người đàn ông mặc váy đỏ bước vào. Khuôn mặt họ bình thường, nhìn bình thản. Vượt quá mong đợi của tôi, lại xuất hiện trong cảnh tôi mong đợi. Bà ấy chết như thế nào? Tôi không nói gì cả, không nói một lời. Mẹ cô sao thế? Tôi che trái tim đang đập. Sao cô không nói chuyện? Giống như khi bố tôi chết. Nhân viên điều tra lặp lại tư thế và giọng điệu cố định. Xin vui lòng tiếp tục bổ sung. Tôi thở dài một hơi, càng chắc chắn hơn. Tôi đang ở trong một thế giới của những thứ định dạng cố định. Cút ra, cút khỏi nhà tôi. Lần này nhân viên điều tra không gật đầu. Cũng không, nâng xác của mẹ tôi đi. Váy đỏ của họ tự động trượt xuống. Vài giây sau, chúng hoàn toàn biến thành một con rắn khổng lồ, bắt đầu xông vào tôi. Mùi hôi thối trong miệng nó làm tay chân tôi run lên. Vô thức nhắm mắt lại. Nhưng trôi qua một thời gian dài tôi không hề bị nguy hiểm. Khi tôi mở mắt, căn phòng sạch sẽ và ngăn nắp như mọi khi. Thi thể của mẹ tôi cũng đã biến mất từ lâu. Tôi đột nhiên cảm thấy rất mệt mỏi, ngất đi mất. Khi tôi tỉnh dậy và mở mắt, có tin nhắn trong điện thoại. Vẫn là tin nhắn đó đến cẩn thận với người mặc đồ đỏ.
Bữa ăn mẹ chuẩn bị có thể ăn được, nhưng nếu ăn được răng người, móng tay, tóc năm, xin đừng nói với mẹ. Phải về nhà trước 10 giờ. Sau khi về nhà phải đi ngủ. Tôi cầm điện thoại ra khỏi phòng, tôi thấy bố tôi đang vẫy gọi tôi đi ăn. Lần này tôi thông minh, không nói gì về tin nhắn của chị gái, nhưng khi tôi đến gần ông ấy vẫn cầm nĩa tự đâm mình. Tiếp theo, lại một lần nữa lặp lại cảnh tượng lần trước tôi đã trải qua, em gái tôi bị rút xương. Mẹ tôi cũng lấy nĩa cắm cổ chết đi. Cuộc sống của tôi bắt đầu lặp lại. Mỗi ngày, hết lần này đến lần khác người thân chết đi trước mặt tôi. Tôi đã chịu đủ cái vòng luân hồi này rồi. Tôi cũng giơ dao lên rồi tự đâm vào cổ mình. Khi tôi ngã xuống đất tôi đã cười. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Khi tôi mở mắt lần nữa, cả nhà đang đứng bên cạnh tôi. Bố, mẹ, chị gái và em gái đều mỉm cười. Thấy tôi thức dậy, mẹ nói tôi hôn mê nửa tháng rồi. Thì ra đây chỉ là một giấc mơ kỳ lạ.